Xin chào tất cả các bạn, thì hôm nay mình làm một cái clip ngắn để hướng dẫn, hay đúng hơn là trao đổi mọi người về cái quy trình làm sao để vẽ được cả cái detail 2D ở trong Revit nó thật nhanh. Thì tất nhiên là việc, vẽ detail 2D ở trong, Revit thì, chắc là các bạn đã quá quen rồi. Tuy nhiên để, làm cho nó nhanh hơn thì mình có khái quát hóa nó thành, quy trình các bước như sau. Thì khi các bạn nắm cái các bước này thì, hy vọng là cái công việc vẽ 2D của bạn, các cái detail dạng 2D của bạn nó sẽ nhanh hơn và đồng thời các bạn sẽ siêng vẽ hơn ở trong Revit thay vì các bạn import từ trong AutoCAD vào nha. Rồi, chúng ta sẽ đi vào trong cái nội dung công việc chính. Thì để bắt đầu chính thì mình sẽ bắt đầu, một cái file mới như thế này. Ở đây thì mình dùng cái template của cá nhân mình. Thì, khi mà các bạn, vẽ các cái detail, biên soạn hay gọi là cái biên soạn các cái detail 2D cho trong, môi trường Revit hay bất kỳ cái phần mềm nào khác thì cái mục đích đầu tiên và cái mục đích quan trọng nhất của cái detail đó là cái gì? Đó là cái detail đó nó phản ánh đúng cái cấu tạo ở ở bên trong, cấu tạo cơ bản ở bên trong cái dự án các bạn đang vẽ, đồng thời nó khớp với những cái kích thước ở bên trong dự án đó. Mình phải nói đó vì sao? Để tránh tình trạng các bạn import những cái detail ở nơi khác, vào nhưng mà nó không hợp lý. Cái vấn đề thứ hai chúng ta cần lưu tâm khi chúng ta vẽ detail cho dự án đó là cái mức độ chi tiết của cái detail đó nó đến tới cái cỡ như thế nào, các bạn cần đến cỡ như thế nào. Các bạn là người triển khai kiến trúc thì những cái detail ví dụ như detail trần này thì nó ở cái mức độ khác với lại cái người mà làm về chuyên về trần thạch cao, hay là khác với những người mà chuyên về sao trần thạch cao, hay là khác với những cái người mà chuyên về nghiên cứu hay là vẽ những chi tiết mà dành cho cái trần chuyên dụng, trần thạch cao chuyên dụng. Tức là cái vai trò và cái vai trò của người vẽ và vai trò của hồ sơ nó sẽ quyết định cái mức độ detail, chứ không phải là một cái detail tốt chưa chắc phải là một cái detail mà nó đầy đủ hết toàn bộ mọi thông số như là ngoài thực tế các bạn. Ví dụ như ở đây là cái detail trần nhưng mà vẽ ở trên cái tinh thần ở đây là nằm trong hồ sơ kiến trúc, cho nên là mình chỉ cần quan tâm đến cái câu chuyện thôi là ở chỗ cái khe trần á, thì cái người mà hoặc là đội ngũ thi công thạch cao phải làm đúng cái kích thước của cái tấm thạch cao ở những cái chỗ liên kết này cho mình. Còn lại cái việc mà hệ thống bát treo, ti treo hay này kia thì đó là những cái mà có thể là mình sẽ không hoàn toàn giống với lại những cái spec, những cái tiêu chí hoặc là những cái thông số kỹ thuật 100% giống như của các cái hãng trần làm, chẳng hạn như vậy. Rồi cái quy trình thì chúng ta sẽ làm, khi mà nói về cái quy trình thì chúng ta sẽ làm như sau để cho công việc chúng ta nó thuận tiện hơn và đồng thời nó cũng giúp cho chúng ta là chống lại cái sức ì khi chúng ta vẽ. Vì các bạn có comment ở trên các cái post của mình ở trên cả YouTube lẫn Facebook thì các bạn đều than là tiến độ dự án nó gấp cho nên là đành phải import CAD qua cho nó nhanh, hoặc là các bạn đều than là vẽ nó lâu. Tại vì các bạn làm theo quy trình thì nó sẽ nhanh hơn, vì mình vẽ mình thấy nó vẽ những cái detail này nó cũng nhanh mà. Quy trình bước đầu tiên là khi mình chuẩn bị vẽ detail á, là mình sẽ đi thiết lập một số cái nền tảng cơ bản. Thì cái thiết lập đầu tiên là mình sẽ thiết lập đó là về cái nét vẽ nha các bạn. Tại vì cái nét vẽ ở trong Revit thì nếu như các bạn sử dụng nét mặc định thì nó sẽ không đầy đủ, và chúng ta sẽ thiết lập những cái nét vẽ theo những cái độ dày chúng ta mong muốn. Thì có nhiều cách thiết lập, mỗi người có một cách thiết lập riêng, thì cái cách thiết lập của mình sẽ như thế này. Chúng ta sẽ vào trong Manage, ta sẽ vào trong cái Line Style. Ở trong Line Style này thì mình sẽ mình sẽ tạo ra những cái nét, tức là bên cạnh song song với những cái nét mà đang có ở trong Revit, ví dụ nét hidden, nét thin line, nét white line, nét medium line, thì mình sẽ tạo ra những cái nét như thế này bằng cách là new subcategory nha các bạn. Mình sẽ tạo ra ít nhất là mình tạo ra 5 loại nét, là nét số 1, nét số 2, nét số 3, nét số 4, nét số 5. Mình đặt tên cho nó lần lượt là 1, 2, 3, 4, 5. Đồng thời cái line weight của nó thì mình cũng cho nó lần lượt nhận cái số tương ứng là 1, 2, 3, 4, 5, tương ứng với cái cấp nét, cấp độ dày nét ở trong Revit. Ngoài ra mình có tạo thêm một cái nét bo viền bằng vẽ chi tiết, tức là để dùng để bo cái viền ở xung quanh bằng vẽ chi tiết đó, với cái độ dày của nó là nét số 5 và cái pattern của nó là nét dash. Đó là cái mà mình đã tạo ra 1, 2, 3, 4, 5 nha. Thì mình tạo đến 5 thôi, tại vì sao? Mình trong Revit các bạn lưu ý, ở trong Revit thì cái nét cắt của các cái vật thể lớn, ví dụ như là nét cắt cột, nét cắt dầm, nét cắt sàn và nét cắt tường thì thông thường là giới hạn ở thường là trong Revit sẽ dùng cái nét và độ dày số 4. Cho nên là khi mà vẽ detail thì
Mặc dù mình setup lên 5 loại nét này, nhưng mà khi mình dùng thì thường chỉ dùng ví dụ nét số 1 là dành cho những cái nét mảnh ha, nét số 2 dành cho những cái nét mà nó thấy đậm hơn, detail thấy đậm hơn, đồng thời là nó cũng là cái nét bao của những cái thành phần cắt mà nó mỏng hơn. Ví dụ như mình cắt qua tấm thạch cao hay là mình cắt qua cái lớp tổ tường thì mình có thể dùng nét số 2. Nét số 4 mình dành cho những cái bộ phận mà trong detail nó tiết diện cắt đi qua tường, đi qua dầm, đi qua sàn. Nét số 5 thì nó cá biệt, đặc biệt lắm, hán hữu lắm thì mới ví dụ hàng như thế. Thì mình thường thì nói ra mình sẽ chỉ dùng nét số 1, nét số 2 và nét số 4 là nhiều, nét bao bì bằng vẽ chi tiết. Thì đó là về chuẩn bị cơ sở hạ tầng về cái nét vẽ đó. Vấn đề thứ hai đó là nếu như các bạn kỹ hơn nữa thì các bạn có thể là vào trong cái bảng Lightweight này để các bạn có thể chỉnh cái mức độ hiển thị. Vì hôm nay ở trong cái mức độ hiển thị của Revit từ 1 đến 16 thì tùy theo cái mức độ, ví dụ các bạn sẽ chỉnh, ví dụ ở đây mình dùng là từ 1 đến 5 thì các bạn sẽ chỉnh từ 1 đến 5. Và những cái bản vẽ detail thì mình sẽ vẽ ở tỷ lệ 1/20 hoặc là 1/10 thì chúng ta nó tương ứng với lại 1/10, 1/25 đó, thì các bạn sẽ tinh chỉnh vào đây. Ví dụ như mình có tinh chỉnh đôi chút từ trong số 1 đến số 5 rồi. Nếu như các bạn đã quen vẽ AutoCAD rồi thì các bạn có thể quan niệm giống như là nét số 1 đến số 5 là tương ứng với các cái 5 cấp độ dày nét mà các bạn hay dùng bên AutoCAD đó, rồi các bạn sẽ chỉnh là theo đó như trong này. Cho nên mình có quy về nét số 1 mình sẽ quy về là 0.15 đối với các tỷ lệ này và 0.1. Nét số 2 là cái nét hay xài mình dùng là dành cho nét thấy về cái nét cắt của những bộ phận mà mỏng mỏng đó, thì như mình nói ban nãy thì mình sẽ setup của nó là 0.25. Nét số 5 thì ở tỷ lệ 1/10, 1/25 đó thì nó là 1 với 0.7. Còn cái nét số 4 là nét cắt dành cho tiết diện tường, cột, dầm sàn nếu có thì nó tương ứng là nếu như 1/10 nó là 0.7 và nếu như 1/25 là 0.5. Đó là cái mà mình đã setup. Thì mình cũng giới thiệu với các bạn luôn. Các bạn nếu như các bạn không có ý tưởng gì cá nhân thì các bạn cũng có thể là sử dụng cái của mình. Còn trong quá trình công việc của bạn nó phát sinh, rồi các bạn trong quá trình các bạn in hồ sơ các bạn thấy nó có gì tinh chỉnh thì các bạn sẽ tinh chỉnh thêm, hoặc là các bạn đã có cái bộ nét rồi thì thôi các bạn có thể bỏ qua cái bước này. Đó là cái bước số 1 trong cái quy trình, đó là chúng ta sửa soạn cái hệ thống hạ tầng kỹ thuật để chúng ta vẽ. Rồi, bước số 2 thì chúng ta sẽ bắt tay vào để biên soạn. Thì để biên soạn cái detail 2D á, thì một là các bạn sẽ bắt đầu từ cái drafting view. Một là các bạn sẽ bắt đầu từ cái drafting view. Hai là các bạn sẽ bắt đầu từ cái legend view. Một trong hai cái nơi các bạn bắt đầu từ chỗ nào cũng được. Ví dụ ở đây mình bắt đầu từ cái legend view thì mình sẽ tạo ra new legend nha các bạn. Và mình đặt tên cho nó đó là chi tiết cấu tạo trần. Và như scale mình lựa chọn là scale nó khoảng 1/20 chi tiết cấu tạo trần. Chúng ta ở trong cái môi trường biên soạn của Legend View. Cái Legend View thì các bạn biết rồi, khi chúng ta tạo ra xong rồi chúng ta thích bỏ vào bao nhiêu bản vẽ cũng được, chúng ta bỏ vào bao nhiêu sheet cũng được. Nên mình sẽ tạo nó từ cái Legend View này với chi tiết cấu tạo trần. Thì khi đi vào trong cái công tác biên soạn ấy, thì chúng ta sẽ phải chuẩn bị tiếp một số thứ nữa. Ở trong cái bước số 2 này, trong cái quy trình chúng ta phải chuẩn bị tiếp một số thứ nữa. Là chúng ta nếu như mà các bạn đã có một cái detail có sẵn, tức là các bạn có một bộ detail có sẵn ở bên Revit, bên AutoCAD rồi, thì các bạn bưng nó qua đây bằng cách là import. Còn nếu như các bạn mà không có, các bạn vẽ theo cái cấu tạo thực tế ở trong cái dự án, các bạn làm theo những cái tiêu chuẩn riêng của bạn mà không có file thư viện nào thì các bạn cũng vẽ từ từ ra thôi. Nhưng mà trước khi mà vẽ cụ thể, các bạn sẽ phải phân tích cái detail của bạn một chút xíu. Ví dụ như ở đây cái detail của mình, cái bộ detail của mình nó đang là detail trần thì chúng ta sẽ vẽ luôn một lần thì nó sẽ nhanh hơn. Vẽ luôn một lần thì nhanh hơn là vì sao? Vì trước khi chúng ta vẽ, chúng ta sẽ phân tích này. Chúng ta để vẽ detail trần thì chúng ta sẽ cần cái gì? Chúng ta sẽ cần cái tấm tiết diện cắt của miếng trần này. Như vậy thì cái tấm này chúng ta sẽ dự tính trước là chúng ta sẽ tạo bằng cái fill pattern, và fill pattern này nó có cái pattern dành cho trần. Đó là cái thứ nhất. Cái này cái quan trọng nhất, tại vì cái này nó sẽ mô tả cái cấu tạo của chúng ta. Rồi cái bộ phận thứ hai đối với cái trần đó là những cái bát mà nó có cái viết để bắt viết vào cái tấm trần mà đại diện như thế, đại diện cấu tạo như thế. Thì những cái này chúng ta có thể là thay vì chúng ta vẽ từng cái một, chúng ta có thể là vẽ một cái thôi và chúng ta sẽ group nó lại, nó dạng như là block ở trong AutoCAD rồi các bạn. Sau đó chúng ta sẽ copy những vị trí này, nó sẽ nhanh hơn. Và cái thứ ba đó là cái ti treo trần này, chúng ta cũng vẽ ở mức độ tượng trưng thôi và chúng ta sẽ group nó lại. Cuối cùng là những cái thanh này chúng ta vẽ bằng line. Chúng ta sẽ tưởng tượng trước chúng ta sẽ phải vẽ những cái gì.
Rồi sau đó ví dụ như cũng trong cái bộ combo trần này như vậy, khi các bạn đã có những cái đó rồi, ví dụ như các bạn đã vẽ một cái rồi thì các bạn sẽ có gì? Các bạn có tấm trần rồi, các bạn có cái bát để cái thanh để bắt vít vào rồi, các bạn có cái detail rồi, thì các bạn đối với chi tiết này các bạn chỉ cần vẽ thêm mỗi cái tường như vậy, với lại vẽ thêm cái nẹp flash của cái cạnh cạnh trần như vậy. Bây giờ tương tự như vậy, các bạn cũng có tường rồi, các bạn cũng có vữa rồi, thì các bạn có làm cái gì nữa đâu, các bạn chỉ cần vẽ sắp xếp vào đúng vị trí, đúng kích thước, và các bạn đưa những cái group này vào đúng vị trí là xong. Như vậy thì nó khá là nhanh. Trong trường hợp mà các bạn bắt bắt tay vào vẽ thì các bạn phải phân tích trước, như vậy chúng ta sẽ phải chuẩn bị những cái gì, thì khi các bạn phân tích thì các bạn sẽ vẽ rất là nhanh. Còn nếu mà không phân tích thì các bạn cứ hiểu, các bạn vẽ từng nét một thì các bạn sẽ than là nó lâu. Ý là như vậy. Còn nếu như mà các bạn mà có sẵn một cái file AutoCAD nó có detail trần thì công việc của bạn nó càng nhanh hơn nữa. Là sao? Nhưng mà chúng ta cũng phải phân tích nha các bạn. Nhưng mà phân tích xong rồi thì chúng ta sẽ có, ví dụ có cái này thì chúng ta sẽ vẽ nhanh hơn nữa, tại vì những cái nét chi li bên trong này chúng ta sẽ không phải là vẽ thủ công, mà chúng ta sẽ pick line luôn ở trong Revit. Thì đó là cái bước số 2. Thì trong cái bước số 2 đó, khi mà chúng ta đã phân tích xong rồi nhé, thì chúng ta sẽ bắt tay vào cụ thể chúng ta vẽ thôi. Thì nếu như các bạn đã vẽ thủ công thì các bạn sẽ vẽ toàn phần, còn nếu như các bạn mà muốn import CAD vào á thì các bạn sẽ vào trong insert này. Insert các bạn đừng có chọn là import CAD nha. Các bạn import CAD vào thì toàn bộ những cái nét, những cái pattern đi cùng cái file CAD nó sẽ tự động vào trong file Revit luôn, chúng ta không cần thiết. Và chúng ta cũng không cần thiết là phải lấy cái CAD đó chúng ta lấy lại, vì chúng ta sẽ khó quản lý về nét in. Mà nếu như các bạn lấy vào, các bạn sẽ dựa vào nó, các bạn đồ lại thì thành cái chi tiết ở trong Revit thì sẽ tốt hơn. Thì chúng ta không có import vào, chúng ta sẽ link cái file CAD vào. Ở đây mình sẽ chọn link file CAD vào, và cái file CAD mình để ở ngoài desktop, thì mình sẽ link nó vào đây. Và khi các bạn link vào thì các bạn nhớ là các bạn chỉnh cái đơn vị cho nó nha. Bây giờ import unit chúng ta vẫn là mm, và chúng ta sẽ đưa vào rồi cái điểm móc này kia chúng ta open. Thì khi các bạn link vào như thế này rồi, các bạn sẽ có cái nền này, chúng ta sẽ dựa vào cái nền này chúng ta vẽ detail thì nó sẽ rất là nhanh. Đó là khi các bạn import vào nha, chúng ta phân tích rồi. Sau đó thì đến bước thứ ba. Bước thứ ba vẫn là gọi là bước thứ ba ở trong cái quy trình, nhưng mà thực ra nó vẫn là bước vẽ. Nhưng mà cái này gọi là chuẩn bị đồ để vẽ là sao? Bây giờ thì như mình nói nãy, chúng ta đã phân tích rồi, chúng ta sẽ cần những gì? Chúng ta sẽ cần cái tấm trần này, rồi chúng ta sẽ đi tạo tấm trần. Tất nhiên là trong Legend với Draft Envy thì các bạn chỉ có thể là dùng Fluid Region và các bạn tạo thôi. Ví dụ Fluid Region ở đây thì chúng ta sẽ sử dụng những cái Fluid Region nó có thể nó có sẵn, ví dụ như là chúng ta sẽ dùng cái Diagonal Cross Hatch chẳng hạn như đấy, để chúng ta làm cái tấm trần, đúng không? Chúng ta sẽ cần cái tấm trần này. Nếu như các bạn có sẵn rồi, ví dụ như ở đây mình sẽ vẽ một cái detail trần này cho nó nhẹ nhàng như này. Tấm trần 9.5. Ok, và chúng ta bấm finish. Chúng ta sẽ có một cái detail như thế này. Sau đó thì chúng ta cũng lại tương tự như vậy, thì chúng ta sẽ đi vẽ cái tấm trần thứ hai ở đây. Ở chỗ này thì mình làm nhanh quá thì mình quên nhắc các bạn mất là khi các bạn vẽ cái Fusion thì cái đường biên này các bạn sẽ đưa về cái nét các bạn muốn. Ví dụ như ban nãy mình có phân tích các bạn đấy, thì cái nét cắt của trần mình sẽ để nét số 2, đúng không? Ở đây cái này mình cũng phải vào mình edit boundary lại, và mình sẽ cho nó trở thành số 2. Finish. Rồi cái này mình cũng là nét số 2. Tất nhiên là các bạn cũng vẽ có thể là bắt điểm không chính xác đâu, nên cứ thoải mái. Chúng ta vẽ xong chúng ta có thể điều chỉnh sau nữa, thì phụ thuộc vào chi tiết nữa. Rồi chúng ta lại vẽ tiếp, vẫn là nét số 2 nha các bạn. Rồi chúng ta vẫn vẽ tiếp ở đây. Vậy chúng ta có tấm trần này. Rồi tiếp tục đến cái gì? Chúng ta vẽ, thì khi chúng ta vẽ xong sửa soạn để chúng ta vẽ, thì chúng ta sẽ có thêm là cái module này, nó là một cái module để chúng ta vẽ nó. Thì chúng ta có thể là dùng cái detail line này, chúng ta vẽ detail line này, và chúng ta sẽ vẽ bằng cái pick line là cho nhanh. Nhưng khi các bạn pick line á, thì các bạn cũng lưu ý giúp mình đó là
cái detail ở bên AutoCAD thì có thể các bạn thấy là vẽ rất là chi lý này, nhưng mà khi các bạn pick line này, ví dụ pick line để cho nhanh thì các bạn rà chuột vào đây, các bạn bấm 8 một cái thì nó sẽ tự động nó nhận hết tất cả những cái đường nét này, nhưng mà không phải 100% những nét này nó vẽ được đâu nha. Giờ các bạn pick vào đây, trong trường hợp này ví dụ trong trường hợp này các bạn sẽ thấy là những cái nét này chúng ta đã vẽ được ở đây này, đây là những cái nét mà nó pick được, ví dụ như chúng ta đưa ra bên ngoài này để cho dễ quan sát, các bạn sẽ thấy đây là cái chúng ta pick được. Thì chúng ta có thể là tạm hài lòng với lại cái nét này và chúng ta có thể biên soạn chỉnh sửa một chút xíu. Tức là thay vì chúng ta vẽ được 100% như cái hình này các bạn, đúng không? Chúng ta vẽ được 100% như cái hình này. Pick line, detail line. Chúng ta pick ở đây. Đó. Thì chúng ta phải chấp nhận một cái điều là chúng ta sẽ không vẽ được 100% như cái hình này. Chúng ta có thể không vẽ được cái đoạn này. Chúng ta có thể chấp nhận một cái chuyện là chúng ta sẽ vẽ từ đây qua đến đây. Ok. Rồi cái đường này thì các bạn có thích thì các bạn có thể vẽ, mà các bạn vẽ ngoằn ngoèo này cũng được, còn không thì các bạn có thể là dùng cái hình chữ nhật và với cái độ dày nét khoảng nét số 2 hoặc nét số 3, ví dụ nét số 2, và các bạn sẽ vẽ cái đường bo cho nó đại diện cho nó. Như vậy thì khi các bạn vẽ detail này á, cho nên là ban nãy đầu clip mình có nói các bạn là mình có nói với các bạn là quan trọng là các bạn phải hiểu vai trò của các bạn đứng ở đâu ở trong cái việc thể hiện cái detail này, và đứng ở dưới góc nhìn nào, và chất lượng hồ sơ của bạn nó cần cái detail này tới mức độ như thế nào nha các bạn. Khi làm việc với Revit thì qua cái mức độ detail, cái mức độ chi tiết của mô hình nó rất là quan trọng, nó quyết định đến cái công suất làm việc của bạn, cũng như là quyết định đến cái việc chi phí hạ tầng dành cho cái bộ hồ sơ nó là bao nhiêu. Một cái bộ hồ sơ vẽ Revit nhưng mà cái mức độ detail nó càng cao thì chi phí dành cho bộ hồ sơ càng cao, và cái thiết kế phí của bạn càng phải tính nó càng cao. Còn nếu như mà cái mức độ detail nó ở mức độ thấp hơn, nó gọi là LOD đó các bạn, nó thấp hơn thì các bạn sẽ vẽ ở cái mức độ nó thấp hơn, và chi phí của nó đầu vào nó cũng sẽ thấp hơn. Thì khi mà các bạn vẽ xong được cái này rồi á, mình ví dụ như các bạn vẽ xong một cái chi tiết này có thêm con ốc này rồi, thì các bạn sẽ group những cái nét này lại, và mình sẽ chọn là group này là thanh liên kết, đúng không? Mình đặt tên cho nó đó. Và lúc này thì ví dụ như các bạn đến sang vị trí này thì các bạn chỉ việc là copy nó qua, đúng không? Nhiều copy CO, các bạn sẽ copy nó qua những cái vị trí này, rồi các bạn sẽ copy nó qua bên này, rồi các bạn sẽ quay nó xuống. Thì như vậy thì nó giống như cái block ở trong AutoCAD, các bạn có thể copy tới là các bạn được. Và những cái group mà các bạn tạo ra đó thì nó sẽ nằm ở bên dưới cái phần của group của Revit này nha các bạn, đây, hoặc là cho phần detail này đó, các bạn sẽ gọi ra. Tương tự như vậy đối với các thanh ti đeo trần này, và mình nhắc lại một lần nữa là những cái nét mà các bạn muốn pick nhanh á thì các bạn dùng cái detail line, đúng không? Các bạn dùng công cụ pick này, các bạn rà chuột đây, các bạn bấm tab một cái đó, nó sẽ chọn hết những cái đường biên dạng này, thì chọn. Nhưng mà khi nó pick á, thì nó có thể nó chỉ pick được như đây thôi. Khi nó tạo ra cái đường nó chỉ như đây thì các bạn chấp nhận một cái điều, các bạn sẽ biên soạn tiếp những đường còn lại và các bạn mirror nó qua để tạo được một profile nó gần giống, và nó không phải là chi tiết 100% như là cái chi tiết mà chúng ta đang làm khuôn mẫu ở đây nha các bạn. Rồi tương tự như vậy thì các bạn sẽ làm thêm cái dành cho phần tường và dành cho phần vữa, detail dành tường và phần vữa. Và các bạn khi các bạn vẽ detail á, thì các bạn nhớ là các bạn vẽ và các bạn chú thích đầy đủ một cái, sau đó thì các bạn mới vẽ tiếp cái tiếp. Như vậy cái tiếp các bạn chỉ cần copy cái này sang và các bạn chỉnh sửa lại, ngay cả cái text các bạn copy sang là xong. Rồi cái bước cuối cùng gọi là bước số 4. Bước số 4 là cái gì? Bước số 4 là tạo cái viền cho cái khung chi tiết. Thì bước số 4 này nó tương đối là đơn giản, là chúng ta vì mình đã có nói trên kênh rồi. Đó là để tạo viền cho những cái chi tiết này thì chúng ta sẽ bằng cái annotate này, và mình sẽ dùng cái masking region. Masking region thì đầu tiên là mình sẽ tạo cái nét viền bên trong, đúng không? Là bằng cái nét bo viền bằng vẽ chi tiết mình đã tạo ở đây. Các bạn sẽ tạo ra tùy theo chi tiết các bạn to hay nhỏ. Sau đó thì mình sẽ dùng cái nét là invisible line để mình vẽ cái đường bo bên ngoài. Như vậy thì chúng ta sẽ có một cái masking region nó kiểu như thế này, và các bạn có thể là dùng nó để thể hiện những cái đây, đóng gói những cái detail của bạn mong muốn ở đây. Và cái việc cuối cùng là các bạn chỉ việc lấy cái detail này các bạn bỏ vào trong dự án của bạn là được nha. Rồi một cái câu chuyện nữa là để vẽ được cái detail cho nhanh thì các bạn sẽ đi qua 4 cái bước cơ bản như thế. Thì các bạn quản lý công việc của bạn theo cái 4 bước cơ bản như thế thì cái công tác vẽ của bạn sẽ rất là nhanh. Khi mà các bạn đã có một cái detail rồi
khi mà các bạn có một detail rồi thì các bạn sẽ làm gì? Các bạn sẽ chọn hết tất cả những cái nét của detail đó. Ví dụ mình giả sử đây là một cái detail mình đã vẽ xong rồi nha các bạn. Mình sẽ vẽ xong rồi, đúng không? Mình sẽ copy riêng ra cái chỗ này để cho các bạn thấy. Ví dụ đây là một cái detail mình đã vẽ hoàn chỉnh rồi, kể cả chú thích luôn nha các bạn, kể cả cái phần chữ, ví dụ như cái phần chữ mình đánh vào đây, đó, mình đánh một cái gì đó đại đại thôi. Thì tất cả những cái này mình sẽ group nó lại nha các bạn, group nó lại, mình đặt tên cho nó là Trần Thạch Cao, chi tiết khe trần. Ok, thì khi mà mình đã group nó lại rồi á, thì nó sẽ nằm ở đây, các bạn thấy là nó sẽ nằm ở cái phần mà detail Trần Thạch Cao chi tiết khe trần cái này. Và bây giờ các bạn chỉ việc là kích chuột phải, các bạn chọn là save vào group và các bạn sẽ chọn cái nơi các bạn lưu, rồi các bạn sẽ thành một cái file detail nó nằm ở bên ngoài. Và nó giống như những cái file detail mà mình 4 cái file detail về cái trần này mà mình đã chia sẻ cho các bạn, tức là mình cũng lưu cái file ra thành dạng file ngoài, save vào group đó như thế, và chúng ta có thể chia sẻ cho nhau, chia sẻ cho cộng đồng công việc của nhau, chúng ta có thể là sử dụng lại cho các dự án khác của chúng ta. Thì đó là cách mà các bạn lưu trữ detail. Rồi, cái video clip đến đây xin phép được kết thúc nha các bạn. Hy vọng là những cái chia sẻ của mình sẽ giúp cho công việc của bạn sẽ nhanh hơn, đồng thời chữa cái tính y của các bạn trong việc là vẽ detail ở trong Revit nha các bạn. Bye bye và hẹn gặp lại trong clip sau.